Vương Nhất Bắc, chàng trai dũng cảm nhất làng giải trí Trung Quốc, quả thực xứng đáng với danh tiếng của mình. Sau khi băng qua rừng mưa nhiệt đới, ngủ đêm trên vách đá, chạy đua qua sa mạc và leo núi tuyết phủ, Vương Nhất Bắc cuối cùng cũng đã khẳng định được môn thể thao yêu thích của mình sau vô số lần thử thách giới hạn bản thân leo núi đá. Với nỗi lo lắng về sếp Đỗ Hoa và công ty bảo hiểm, anh một lần nữa bắt đầu hành trình vượt qua giới hạn bản thân, thử thách bản thân với dự án leo núi đá chuyên nghiệp cực kỳ nguy hiểm. Phần 2 của Khám phá vùng đất mới, ghi lại hành trình đầy kịch tính của anh đã chính thức công bố ngày phát sóng. Đoạn trailer ngắn 2 phút đã thu hút sự chú ý rất lớn, cho thấy mức độ nổi tiếng khủng khiếp của ngôi sao này. Trong trailer, Vương Nhất Bắc nằm sấp hoàn toàn trên một vách đá gần như thẳng đứng, và giây tiếp theo, máy quay cho thấy đôi tay anh bị trầy xước và biến dạng do bị đá cọ sát. Khi máy quay chuyển cảnh lần nữa, anh được nhìn thấy đang đi trên dây trong một hẻm núi cao hàng trăm mét, lắc lư chênh vênh trên một sợi dây dài và mỏng. Giây tiếp theo, anh mất thăng bằng và rơi khỏi dây, một cảnh tượng thực sự đáng sợ. Đáng kinh ngạc hơn nữa, người hâm mộ đã phát hiện ra trong một đoạn clip ngắn rằng Vương Nhất Bắc đang tự do leo núi một mình trên bãi biển mà không có bất kỳ biện pháp phòng ngừa an toàn nào. Những cảnh quay này khiến người hâm mộ ngày càng hồi hộp, nhưng họ không khỏi tự hào về anh. Nếu không biết về quá khứ của Vương Nhất Bắc, thật khó để tưởng tượng rằng người dám thách thức giới hạn này đã từng là một thần tượng được nuông chiều, chứ đừng nói đến một người nổi tiếng hàng đầu trong ngành giải trí Trung Quốc với giá trị thương mại vô song. Trong định kiến của hầu hết mọi người, những người nổi tiếng hàng đầu luôn phải tỏa sáng dưới ánh đèn sân khấu và lối sống xa hoa là tiêu chuẩn của họ. Tuy nhiên, Vương Nhất Bắc đã trở thành một kẻ ngoại đạo trong ngành giải trí. Anh không thích tụ tập đông người và tránh xa thế giới danh lợi đầy cạnh tranh, mà thích đắm mình vào thiên nhiên với phong cách tự nhiên, không tô vẽ. Điều này thể hiện sự thông thái độc đáo của anh trong cuộc sống. Con đường danh vọng của chàng trai bướng bỉnh. Hành trình nghệ thuật của Vương Nhất Bắc bắt đầu bằng một cái nhìn thoáng qua trên truyền hình. Vào năm đầu trung học cơ sở, lúc đó, khi còn là học sinh năm nhất trung học cơ sở, anh tình cờ xem một cuộc thi nhảy đường phố trên truyền hình và bắt đầu nảy sinh niềm yêu thích mãnh liệt với khiêu vũ. Tuy nhiên, vào thời đó, hầu hết các bậc phụ huynh đều tin rằng học tập là con đường duy nhất để con cái họ thành công, và ban đầu cha mẹ anh không muốn anh dành quá nhiều thời gian cho sở thích. Nhưng Vương Nhất Bắc, vốn đã quyết tâm theo đuổi khiêu vũ, đã không bỏ cuộc. Mặc dù khối lượng học tập nặng nề, anh vẫn kiên trì luyện tập chăm chỉ vào thời gian rảnh rỗi, và sự kiên trì cùng những lời cầu xin của anh đã khiến mẹ anh phải nhượng bộ. Có lẽ anh thực sự có năng khiếu nhảy, bởi vì năm thứ 2 trung học cơ sở, Vương Nhất Bắc đã nổi bật trong một cuộc thi nhảy đường phố hàng đầu toàn quốc, lọt vào mắt xanh của một chuyên gia tìm kiếm tài năng từ Jewel Entertainment. Từ nhỏ, anh đã được gửi đến Hàn Quốc để trở thành thực tập sinh. Bất chấp rào cản ngôn ngữ và khác biệt văn hóa, Vương Nhất Bắc đã kiên trì vượt qua những năm tháng khó khăn đó, chỉ bằng niềm đam mê nhảy múa, cuối cùng đã đánh bại vô số đối thủ để ra mắt với tư cách là thành viên của nhóm nhạc nam Unit. Khi mới ra mắt, anh sở hữu vẻ ngoài điển trai như búp bê sứ, nhưng tài năng của anh là không thể phủ nhận. Trong thị trường giải trí Hàn Quốc cạnh tranh khốc liệt thời bấy giờ, anh đã khẳng định được vị thế của mình bằng kỹ năng nhảy chuyên nghiệp. Thật không may, thành công của anh không kéo dài được lâu. Do các yếu tố như quản lý công ty và điều kiện thị trường, cơ hội biểu diễn trên sân khấu của Unit đã bị thu hẹp. Để thích nghi với ngành giải trí Trung Quốc, Vương Nhất Bắc đã bắt đầu thử sức với những thay đổi trong sự nghiệp. Con đường chuyển mình sang lĩnh vực giải trí chính thống của các thần tượng luôn đầy giấy nhớn khó khăn, thường xuyên phải đối mặt với sự chế giễu. Vương Nhất Bắc cũng không ngoại lệ, bị nhiều người chỉ trích chỉ là mặt đẹp. Từ diễn viên đến người dẫn chương trình, dường như anh không thể thành công ở cả hai hướng. Vô số người nghi ngờ trình độ của anh, tự hỏi làm thế nào anh có thể diễn xuất cùng Quách Phú Thành và trở thành người dẫn chương trình thường xuyên của Ngày Nay lên cao. Trong những ngày tháng bị chỉ trích gay gắt đó, Vương Nhất Bắc vẫn không bỏ cuộc. Thay vào đó, anh âm thầm quyết tâm xóa bỏ cái mác mặt đẹp bằng tài năng của mình. Anh dồn hết tâm huyết vào việc nâng cao kỹ năng chuyên môn, siêng năng thực hiện mọi nhiệm vụ trong khả năng và từng bước tiến bộ vững chắc. Cuối cùng, vào năm 2019, số phận của Vương Nhất Bắc đã có bước ngoặt tốt đẹp hơn. Một lựa chọn khác thường sau khi vươn tới đỉnh cao. Năm 2019 đánh dấu sự khởi đầu cho sự nổi tiếng như vũ bão của Vương Nhất Bắc. Bộ phim truyền hình Ăn Khách Trần Tình Lệnh đã đưa Vương Nhất Bắc vào tầm mắt công chúng. Diện áo choàng trắng và đội băng đô, anh trông như một quý ông lịch lãm bước ra từ tranh vẽ. Việc thể hiện nhân vật hoàn hảo đã khiến anh trở thành hiện tượng chỉ sau một đêm. Mặc dù đã thành công bước lên ngôi vị ngôi sao hàng đầu, Vương Nhất Bắc vẫn luôn giữ được sự điềm tĩnh đáng khen ngợi. Vô số cơ hội điện ảnh và truyền hình ập đến, nhưng anh cực kỳ thận trọng trong việc lựa chọn kịch bản, tuân thủ nguyên tắc tự hoàn thiện bản thân thay vì chỉ tìm kiếm lợi nhuận. Anh cân nhắc kỹ lưỡng từng vai diễn và không ngại chậm lại. Từ phim cổ trang đến phim gián điệp giật gân, từ phim thần tượng đến phim chính kịch, Vương Nhất Bắc đã liên tục mở rộng phạm vi diễn xuất của mình.
Sự trưởng thành của anh với vai diễn Tạ Vân xảo quyệt và hào hoa trong Phi huyền thoại, chàng Diệp lão luyện và kín đáo trong Vô danh và chàng vệ Nhược Lai yêu nước trong Phong thần truy kích là điều ai cũng thấy rõ. Giờ đây, Vương Nhất Bác đã được khán giả công nhận nhờ diễn xuất xuất sắc và thậm chí còn nhận được giải thưởng Kim Kê danh giá. Những thành tựu rõ rệt này đã giúp anh rũ bỏ cái mác mặt đẹp và chính thức tuyên bố sự lột xác thành công của mình. Trong thế giới giải trí hào nhoáng, khi ai đó đạt được danh vọng và tiền tài, nếu trí nội tâm yếu đuối, họ dễ bị sự trống rỗng dẫn lối. Những ví dụ tiêu cực như vậy đầy rẫy trong ngành giải trí Trung Quốc. Có người đắm chìm trong cuộc sống xa hoa, thừa thái, có người thậm chí còn vượt qua ranh giới pháp lý, cuối cùng phải ngồi tù và hủy hoại sự nghiệp. Tuy nhiên, Vương Nhất Bác đã kiên quyết bước ra khỏi sự hào nhoáng của ngành giải trí, hướng sự chú ý đến phúc lợi cộng đồng và hòa mình vào thiên nhiên. Anh gác lại danh vọng, dừng bước và chọn khám phá điều trái tim mình thực sự khao khát trong thời đại hối hả này, trải nghiệm bản chất đích thực của cuộc sống bên ngoài ánh đèn sân khấu. Năm 2024, Vương Nhất Bác tạm rời xa màn ảnh, bắt đầu hành trình thử thách giới hạn bản thân với cảm giác bất định. Anh cảm nhận được nhịp đập trái tim thực sự khi leo núi, tận hưởng sự yên bình của thiên nhiên dưới biển sâu, rũ bỏ hoàn toàn vẻ hào nhoáng của quá khứ và bộc lộ con người thật nhất của mình trước công chúng. Anh đã tự mình xé tan hình ảnh đóng gói của bản thân trong quá khứ, tìm thấy sự bình yên nội tâm và niềm vui đích thực trong khoảnh khắc ấy. Từ sân khấu hào nhoáng đến vách đá dựng đứng, từ trường quay khép kín đến biển cả mênh mông, cuộc đời của Vương Nhất Bác như một cuộc phiêu lưu bất tận, không ngừng mở rộng chiều sâu cuộc sống. Với mỗi bước tiến, anh đều dồn hết tâm huyết và đam mê vào. Anh kiên định bước đi trên con đường mình đã chọn, không để ai định nghĩa, tự viết nên những quy tắc sinh tồn độc đáo của riêng mình bằng sức mạnh và sự chân thành. Mặc dù Vương Nhất Bác không còn xuất hiện thường xuyên trên màn ảnh, nhưng địa vị hàng đầu của anh trong làng giải trí Trung Quốc vẫn không hề lay chuyển. Trước đây, anh được chú ý nhờ ngoại hình nổi bật và những tác phẩm xuất sắc. Giờ đây, chính nội tâm và bản chất độc đáo đã giúp anh trở nên khác biệt trong làng giải trí Trung Quốc, thực sự biến anh thành một nghệ sĩ vĩ đại, sống không bị ràng buộc bởi những ràng buộc trần tục. Bộ phim hành động đua xe trong nước và Vương Nhất Bác có thể sẽ tham gia dàn diễn viên. Những ai đang chờ đợi Chiến binh sói 3 có thể tạm gác lại kỳ vọng của mình, bởi vì Ngô Kinh không hề đi theo lộ trình ban đầu mà rẽ thẳng vào một con đường khác. Bộ phim mới của ông, The Longista, gần đây đã bắt đầu quay một cách lặng lẽ tại Mexico, một quốc gia hiếm khi được các đoàn làm phim đến để khảo sát địa điểm. Lễ khai mạc diễn ra khá sôi động, thậm chí có cả đại diện của thị trường địa phương đến bày tỏ sự ủng hộ. Ngô Kinh hiện được ca ngợi là sự đảm bảo phòng vé, nhưng dự án mới này khiến mọi người khá lo ngại. Phim nội địa, đua xe, hành động, khi những từ này được ghép lại với nhau, phản ứng đầu tiên của tôi là liệu điều này có hiệu quả không? Nghe có vẻ như họ đang cố gắng tạo ra phiên bản Trung Quốc của Fast and Furious. Câu chuyện lấy bối cảnh ở một đất nước nhiệt đới với các nhân vật chính là một nhóm tài xế xe tải, tất cả đều có tính khí nóng nảy. Công việc hàng ngày của họ liên quan đến vận chuyển xuyên biên giới và tất cả đều được thúc đẩy bởi một mục đích mạnh mẽ. Kết quả là nhóm người này đã tình cờ chạm trán với một đoàn trộm quốc tế được trang bị vũ khí tối tân. Bây giờ mọi chuyện thực sự sẽ leo thang thành một cuộc đối đầu trực diện. Không đội nào chịu lùi bước, dẫn đến một loạt cuộc rượt đuổi bằng ô tô điên cuồng. Đua xe thôi là chưa đủ, bạn còn phải cứu một đứa trẻ đang gặp nguy hiểm trong thời gian giới hạn. So với Warrior 2, phim vẫn giữ nguyên công thức quen thuộc, rượt đuổi bằng ô tô, đấu súng, giải cứu, cùng chủ đề cơ bản thường thấy là lòng yêu nước. Tuy nhiên, lần này, phương tiện di chuyển đã thay đổi từ chân sang ô tô và chiến trường đã thay đổi từ rừng rậm sang đường cao tốc và sa mạc. Ngô Kinh thực sự đã dồn hết tâm huyết cho bộ phim này. Tôi không chỉ nói về sự tham gia của ông ấy mà còn về sự tham gia cá nhân của ông ấy. Vào tháng 5 năm nay, người đàn ông 51 tuổi này đã tham gia giải đua xe Tiklimakan. Toàn bộ hành trình dài hơn 5.000 km, với phần lớn tuyến đường là sa mạc, vì vậy bạn có thể tưởng tượng được mức độ khó khăn. Trong suốt cuộc đua, họ đã gặp phải đủ loại tình huống, xe bị trục trặc, bão cát và thậm chí là lật xe, nhưng cuối cùng, anh ấy đã thực sự trở lại và giành chức vô địch chặng đua. Trong những bức ảnh anh đăng tải lúc đó, dòng chữ "lái xe đường dài" được in trên bộ đồ đua của anh. Sau tất cả những ồn ào đó, hóa ra họ đang thực hiện công việc tiền sản xuất cho một bộ phim. Mức độ cống hiến này thực sự đáng ngưỡng mộ, nhưng điều đó cũng khiến mọi người lo lắng. Anh ấy đã nhảy xuống biển khi quay Chiến Lang 2, leo núi khi quay Những Kẻ Leo Núi, và giờ anh ấy đang đích thân phiêu lưu khi quay phim đua xe. Ngô Kinh, anh vẫn phải cẩn thận. Sau khi thảo luận về Ngô Kinh, chúng ta hãy nói về những khía cạnh khác của bộ phim. Khán giả tò mò nhất về việc những diễn viên nào sẽ tham gia dàn diễn viên. Hầu hết các tin tức trực tuyến đều hướng đến cùng một người, Vương Nhất Bác. Mặc dù chưa có thông báo chính thức, nhưng suy đoán này không phải là không có cơ sở. Một mặt, bộ phim này thực sự cần một diễn viên trẻ có sức hút và Vương Nhất Bác chắc chắn là một trong những ứng cử viên phù hợp. Mặt khác, và rất quan trọng,
Vương Nhất Bác thực sự hiểu về đua xe. Anh ấy không chỉ đùa thôi đâu, anh là một tay đua xe mô tô chuyên nghiệp được cấp phép, từng đạt thành tích tại giải vô địch đua xe đường trường châu Á năm 2019 và đã tham gia đua xe 4 bánh trong 2 năm qua. Năm 2024, anh lần đầu tiên tham gia giải đua GT3 và đạt được kết quả tốt với tư cách là một tay đua chuyên nghiệp. Tìm một tay đua xe thực thụ để đóng trong một bộ phim đua xe là một ý tưởng tuyển diễn viên rất hay. Bất chấp những lời chỉ trích về khả năng diễn xuất của Vương Nhất Bác, anh ấy sẽ không gặp vấn đề gì khi vào vai một tay đua xe trong phim. Về phần kịch bản, đây có lẽ là phần gây tranh cãi nhất của bộ phim cho đến nay, bởi vì tên của Dư Bách Mỹ xuất hiện trong danh sách biên kịch. Tin tức này ngay lập tức gây xôn xao trong phần bình luận. Những bộ phim hài mà Yêu Bai Mây và Deng Chao hợp tác thực sự nhận được những đánh giá tầm thường, thậm chí là kém, nhưng nhiều người có thể đã quên rằng Yêu Bai Mây cũng tham gia vào nhóm biên kịch cho bộ phim cực kỳ thành công Chiến Lang 2. Con tàu du lịch nổi bật trong phim có tên là Yêu Bai Mây. Vì vậy, có lẽ vấn đề không phải ở trình độ kỹ năng mà là ở việc nó có phù hợp hay không. Tên phim Driving a Long Cut được lựa chọn khá khéo léo, không phải là câu nói thẳng thừng lái xe dài mà là một câu trong bài thơ Man Chiang Hong của nhạc Ki. Lái xe dài, ta sẽ phá đèo Hạ Lan. Nó có động lực mạnh mẽ và tinh thần anh hùng. Sự kết hợp giữa hàm ý văn hóa và thể loại thương mại rất phù hợp với phong cách nhất quán của Ngô Kinh. Ông luôn muốn truyền tải nhiều hơn trong các bộ phim của mình. Bên cạnh bộ phim mới khởi quay này, Ngô Kinh còn có 2 tác phẩm khác rất được mong đợi đang chờ ra mắt. Một là The Wandering Earth 3 và phim còn lại là phim võ thuật The Swordsman. Không cần phải nói, The Wandering Earth 3 chắc chắn là một trong những bộ phim được mong đợi nhất trong vài năm tới. Mặc dù có một số điều chỉnh, The Swordsman vẫn thu hút được rất nhiều sự chú ý. Dựa trên tính toán này, Ngô Kinh có thể sẽ xuất hiện thường xuyên trên màn ảnh rộng trong tương lai gần và một số cư dân mạng thậm chí đã bắt đầu tính toán doanh thu phòng vé của anh. Nếu Chợ An Đại Lục và Anh Hùng Xạ Điêu đạt được thành công tốt đẹp thì Lưu Lạc Địa Cầu 3 có thể sẽ là một hit lớn nữa. Khi đó, doanh thu phòng vé tích lũy của anh sẽ rất ấn tượng. Tuy nhiên, tôi nghĩ rằng ở trình độ hiện tại của Ngô Kinh, con số có lẽ không còn quá quan trọng nữa. Ông hy vọng có thể sử dụng sức ảnh hưởng của mình để liên tục khám phá và mở rộng ranh giới thể loại của phim trong nước. Mặc dù loạt phim Fast and Furious ngày càng được phóng đại, nhưng nó vẫn có lượng khán giả đông đảo ở đất nước này. Thị trường này cần một bộ phim đua xe thực sự hấp dẫn đến từ Trung Quốc. Nếu thành công, nó có thể tạo nên cơn sốt thể loại mới. Ngay cả khi không thành công thì đó vẫn là một nỗ lực có giá trị. Vậy nên hãy ngừng nghĩ tới Chiến binh sói 3, lái xe kéo dài đã bắt đầu. Còn khả năng đi được bao xa và nhanh đến mức nào thì vẫn phải chờ xem.